Việc thi bằng lái xe ở Việt Nam đôi khi không chỉ đơn giản là học thuộc lòng. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau giải mã cái logic đằng sau những câu hỏi có vẻ khó nhằn nhất để bất kỳ ai cũng có thể tự tin hơn trên con đường chinh phục tấm bằng lái nha. Còn số đầu tiên mà chúng ta cần phải biết là 600. Vâng, đây chính là tổng số câu hỏi trong bộ đề thi lý thuyết chính thức. Nghe tới 600 câu mà bao gồm đủ thứ từ luật lệ, biển báo, kỹ thuật lái xe, rồi cả đạo đức nữa, thì đúng là có thể cảm thấy hơi choáng một chút. Nhưng mà chìa khóa ở đây không phải là học vẹt đâu, mà là nắm được cái quy luật của nó. Thế nhưng trong 600 câu đó, lại có một con số khác, quan trọng hơn rất nhiều, đó là số 60. Đây chính là 60 câu hỏi điểm liệt. Chỉ cần sai một câu thôi là bài thi sẽ kết thúc ngay lập tức. Áp lực thật đấy, nhưng mà điều đó cũng cho thấy tầm quan trọng của những quy tắc an toàn cốt lõi. Vậy hãy cùng xem logic đằng sau chúng là gì nào. Nguyên tắc cốt lõi đầu tiên để giải mã mọi tình huống giao thông, đó chính là thứ tự ưu tiên. Khi các xe gặp nhau thì ai được đi trước và ai sẽ phải dừng lại? Giao thông thực ra không hề hỗn loạn đâu, nó vận hành theo một trật tự rất rõ ràng. Cứ hình dung là có một cái thang ưu tiên đi, và vị trí của mỗi phương tiện trên cái thang đó sẽ quyết định việc đi trước hay là đi sau. Và đây chính là cái thang ưu tiên đó. Đứng trên đỉnh luôn là xe ưu tiên đang làm nhiệm vụ, kế đến là xe đi trên đường ưu tiên, rồi đến xe đã ở trong vòng xuyến. Và cuối cùng, ở ngã tư không có biển báo, hãy nhớ quy tắc vàng, nhường đường cho xe đến từ bên phải mình. Bây giờ, hãy thử áp dụng quy tắc này vào một câu hỏi kinh điển nhé. Tại một ngã tư không có biển báo, xe tải thì ở bên phải xe con. Vậy thì, xe nào sẽ phải nhường đường đấy? Câu trả lời rất rõ ràng, xe con phải nhường. Đó, đây chính là sức mạnh của cái quy tắc ưu tiên bên phải. Chỉ cần nắm vững cái thứ tự này thôi, những câu hỏi trông có vẻ hóc búa cũng trở nên cực kỳ đơn giản. Rồi, nếu thứ tự ưu tiên là quy tắc ngầm, thì biển báo và vạch kẻ đường chính là cái ngôn ngữ giao tiếp trực tiếp trên đường phố. Hãy cùng nhau giải mã chúng nào. Về cơ bản nhé, có 5 họ biển báo chính. Cứ thấy hình tròn viên đỏ là cấm, hình tam giác vàng là cảnh báo, hình tròn xanh là mệnh lệnh bắt buộc, còn hình vuông hay chữ nhật màu xanh thì là để chỉ dẫn. Việc phân loại nhanh chóng theo hình dạng và màu sắc như này sẽ giúp phản xạ tốt hơn rất nhiều. Còn với vạch kẻ đường thì quy tắc còn đơn giản hơn nữa. Vạch đích là có thể đè, vạch liền là cấm đè. Cứ coi vạch liền như một bức tường vô hình đi, tuyệt đối không được lấn qua. Nắm vững điều này là chìa khóa để đi đúng làn và vượt xe an toàn. Ok, bây giờ chúng ta hãy đến với những điều cấm tuyệt đối. Đây chính là nội dung cốt lõi của 60 câu hỏi điểm liệt, những cái lỗi sai mà không thể nào được tha thứ. Đây là những quy tắc mà không có bất kỳ ngoại lệ nào. Có nồng độ cồn là cấm. Dùng tay sử dụng điện thoại cũng là cấm. Đua xe, lạng lách hay là dùng xe máy để kéo xe khác, tất cả đều bị nghiêm cấm. Đây không chỉ là câu hỏi thi đâu, mà nó là bài kiểm tra cơ bản nhất về ý thức an toàn của mỗi người. Giờ là lúc kết hợp tất cả các nguyên tắc mà chúng ta vừa nói để giải thuyết phần được cho là khó nhằn nhất, các bài toán sa hình. Đây là một sa hình điển hình, trông khá là rối phải không? Vừa có xe ưu tiên, vừa có đường ưu tiên, xe thì đi thẳng, xe thì rẽ trái. Vậy làm thế nào để tìm ra thứ tự đi đúng đây? Chìa khóa ở đây là áp dụng các nguyên tắc theo đúng thứ tự. Bước 1, có xe ưu tiên không? Có, xe công an đi đầu tiên. Bước 2, xe nào trên đường ưu tiên? Xe con và xe tải. Bước 3, giữa hai xe này, xe nào được ưu tiên hơn? Xe con đi thẳng sẽ được đi trước, xe tải rẽ trái. Và cuối cùng, xe khách đang trên đường không ưu tiên thì phải đi cuối cùng. Thấy không, một sa hình phức tạp đã được giải quyết rất gọn gàng, chỉ bằng vài bước logic. Nhưng mà, việc vượt qua kỳ thi thực ra cũng chỉ là bước khởi đầu thôi. Vậy ý nghĩa thực sự của những quy tắc này là gì khi chúng ta cầm lái mỗi ngày? Ngay trong bộ đề thi cũng đã nhấn mạnh về văn hóa giao thông. Điều đó không chỉ là việc tuân thủ luật một cách máy móc đâu, mà nó còn là sự tôn trọng, sự nhường nhịn và là ý thức trách nhiệm với sự an toàn của cả cộng đồng. Và cuối cùng, một câu hỏi để ngỏ. Đỗ kỳ thi chứng tỏ một người hiểu luật, nhưng điều gì mới thực sự chứng tỏ đó là một người lái xe giỏi? Đó là sự kiên nhẫn, là khả năng phán đoán, và trên hết là sự tôn trọng dành cho tất cả mọi người cùng đi trên đường. Cảm ơn đã theo dõi.